chào cô chú anh chị và các bạn quay trở lại kênh Nhân Vật Sài Gòn Du Lịch nhé. Hôm nay tiếp tục ghé đến quay chặt heo quay và làm bánh mì, giới thiệu cho quý vị bạn cùng đón xem nhé. Và đến đây thấy chất heo quay quá trời này. Thịt ba dọi 320.000 một ký, chân giò 150.000 một ký. Dạ không? Ở đây là địa chỉ tại số 189 đường Phạm Phú Thứ, phường 4, quận 6. Thời gian mở bán từ 6 giờ 30 sáng cho đến 18 giờ. 120 hộp chặt luôn đúng không? Không muốn bao nhiêu chứ? Bánh mì heo quay 15g rồi. 100.000 hai hộp. Chặt luôn. Cái kiến rồi. Tôi đẹp ơi, lấy 2 ổ 20. Một ổ lấy ớt nhiều. Đi qua lấy cho mình chị đi. Dạ 320. Không ớt, một ổ cho ở này không ớt nè. Đây không ớt. Trên nước nhiều. À đúng rồi, con nói vậy trắng. Bánh mì rau dưa đầy đủ. Các bạn ớt. Ai ớt đến đây mua thì nói. Heo quay. Trà nước sốt. Góc quay này là nó ngon quá. Lùng lại. Quay cảnh này thì con cần phải có một người lùng lại. Sườn non 300.000 một ký thôi. Thấy hấp dẫn đấy. Đây là thịt đùi 300. Cho ổ bánh mì. Đây là đúng là 370, tính nó nửa ký, miếng nửa ký hai loại. Chặt không chị, chặt luôn. Đúng, nó mở không? Cái này là nó đạt nhất luôn á. Chị lấy cái miếng này chị lựa giùm em. Này đúng không? Miếng đó được miếng trăm đấy. Cái này là 750, 240. Lấy miếng 200, chặt miếng 200 ra đi để
Nó là bánh mì ấy. Hai trăm tư của chị gái nè, tổng cộng 15.000 anh ơi. Chị có lỗi mua gì? Em một cái nữa em 200.000. 200.000. Chặt không chị gái? Rồi 80 đi, hay là rưỡi. Cái này 240 nè. Dạ để chi em. Mấy gì em ơi? Thịt heo hấp dẫn cả nhà. Mấy gì em? Khoảng 700-800 gram không chặt. 700-800 không chặt. Đúng rồi, lấy bán đạt nhiều nha. 240. Bánh mua heo quay quá trời. Rồi cho em 270 đi, 850. 260. 270.000. 270.000. Cái này chị này nha. 80. Bây giờ đến công đoạn làm bánh mì. Lấy 100.000 nha quay. 100.000 chặt chị. Bánh bao trắng là 20.000 các bạn. Hả? Để nguyên. Nhiêu? Nó là 100.000. 100.000. Cái này cho em 101 đi, cái hơn. Vậy có muốn bao nhiêu chị? Em bao loại mà 120 đúng không chị? Chặt hay để nguyên? Để nguyên. Miếng 120 miếng. Với lại 2 ổ này. Cái không thì nào chỉ thì không. 205 điểm này để chung đi chị. Để chung hả? Để viên đi chung mà để viên hợp á. 205 này. Cái bịch này bỏ ổ thì bỏ bịch nổ hả? Không, một bịch 2 ổ luôn. Còn cái thằng này là bỏ ổ 2 ổ luôn.
880. Em được cái ba loại chặt đi chị. Chị nửa ký chặt không chị ơi? Dạ chặt. 50 cô. Mấy người? 80. 80 ạ. Dạ 80. Mấy trăm mà 80. 2 là rưỡi hơn rồi. 80 thôi. Chị cái này 170 nha chị ơi. Đi bên tàu. Nếu mà chị mình 10.000 á. 8 cho em chị ơi. Đây. Dạ con gói cho cô nè. Này 5 là rưỡi rồi cho em 170. Cái này bánh bao 10.000 nữa là 180. Nửa ký ba gọi. Dạ đây để nguyên. Dạ. Ba loại mở. Chị có mua bánh bao chị bao chiên bật 10.000 rồi. 160 cho con đi cô. Dạ 160. Giờ này đi là nhắn hết khoảng chừng 10 giờ á, tấp nập luôn. 10 giờ tấp nập. Hết vậy. Đó là ba đổi này, trên là ba đổi nè. Chặt cái để nguyên. Để nguyên. Ổn mày 15 nói không? Lấy 3 ổ mì. Nhiêu chị? 3 ổ mì. Lấy 2 bịch cho chị nha. Cái gì chị? Để vô 2 bịch. Có ớt không mày? Ba ổ lấy ớt bán là sao gì? Vậy Một á. ổ lấy thôi. Ngon luôn. Để 70. Một ổ. Cho em cái đùi. Ký đùi chặt không chị? Dạ chặt. Chị ơi. Có tiền. Chắc chắn là có ớt nha con. Chị cái đùi chặt không chị? Đây là cắt chặt không? Chặt. Chị muốn bao nhiêu chị em được 10.000 chị. Khách mua 1 ký đùi 300.000 1 ký.
Ly, chị Tâm hôm qua được khen rồi nha, khen 2-3 người khen là chị Tâm giản dị, thấy chịu khó à. Em nửa ký chặt để nghe. Cũng muốn bao nhiêu mà. Này 55 rưỡi lấy hết rồi chú. Nửa ký 160 nên là 55 rưỡi 170 thôi. 170. Để chứ lấy hả? Lấy. Giãn cái cơ mặt ra, trâu rồi. Nó vậy à? Nó vậy. Giãn lại nó có cái ngưng. Ở về 15. 10 đi. Lúc này qua đợi mạo hả? Nó chỉ gạo mạo 20 á. Ba rồi mỡ hả? Thì con phải nói chứ. Con nói 200 ba đợi mỡ nha. 15 mỡ tại vì mỡ nhiều nó ít con nó mỡ nhiều. Vậy rồi cái giá đó là 40 nè cô. Chú Thành mới chở heo ra, quá trời thịt heo. Ba ổ hả chị? 2 ổ hả? Làm con ổ. 30 hết chị ơi. 30. Thêm một ổ này. Cho thêm miếng ớt. Ớt luôn. Một miếng thôi. Miếng ớt thôi chị. Dạ, một miếng thôi. Nó có cái vị thôi chứ. Ăn cho biết ăn ớt. Đó, bây giờ chia heo lên. Ổ 22 ổ hả? Ổ 22 ổ. Chủ heo quay này mới ra lò, buổi sáng nó giòn rụng. Ba đội bánh lạc nhiều. Lấy nha chị. Ký thì nó ký. Ký thì nó ký. Thôi ký. Ký đi. Thôi nửa ký đi hả? Còn chừng 7 lạng thôi, còn chừng 7 lạng thôi. 7 lại chặt không chị? Chặt không? Để nửa ký là ăn vừa đủ, còn ký thì ăn dư. Mấy ít mỡ thì hơn cái này rồi dạ. Cái cô có muốn bao chiên không? Bật 10.000. Cái này cũng mới có bao chiên. Cái mua 7 lạng heo quay. 220 nha. Có sườn không chứ? Có sườn nè. Lấy nhiêu sườn lấy nhiêu nữa? 3 lạng hay nhiêu chị? 3 lạng. Chặt luôn ha. 3 lạng sườn chặt luôn. Để chung luôn nữa. Để chung luôn ha chị ha.
tục. Bán hết rồi, quá trời. Cái ổi mì thôi quay 20 quay. Hứa là câu chùm cho nước nhiều á. Ổ như vậy, ổ như vậy. 15 á anh lấy mấy ổ. Nó 2 giờ. Cái hai ổ rồi. Còn 2 ổ này à. 150 cô. Cái này là nhiêu? 1 ký 150 ngàn. Không cô, nguyên cái là 150 chứ không có trên dưới cô. Không có là 120, còn nguyên cái chờ là 150. Ai ổ mấy ổ chú? 2 ổ. 2 ổ qua đây lấy một con này chú. 3 ổ đấy có da da. Bán chị nửa ký phải làm đặt này đây coi. Chị dạ căng mấy ký cô ơi. 3 ổ à, 45 qua lấy. Bán chị mấy cái bánh bao luôn cái này. Đó, sau đây mình xin kết thúc video. Cảm ơn cô chú bạn rất nhiều nha. Các bạn ai có đi heo quay thì ghé đây ủng hộ nhé.